Unit 27 It's made of gold. Các bạn thân mến, các bạn đang theo dõi chương trình học tiếng Anh giao tiếp, một chương trình dạy tiếng Anh trên đài truyền hình nhằm giúp các bạn tăng cường các kỹ năng giao tiếp bằng tiếng Anh, đặc biệt là các kỹ năng nghe và nói, listening and speaking skills. Trước khi bắt đầu bài học ngày hôm nay, xin mời các bạn theo dõi lại trích đoạn của bài học trước và ôn lại cách sử dụng một số giới từ chỉ vị trí như at, in. Sorry. Steve. It's you. Where are you in such a hurry? Oh, nowhere. I thought I saw someone I know. Oh, it's okay. It's gone now. Just made a mistake. You got time for a coffee? Yeah, okay. How about you? Right. So what are you doing with the market? I'm cooking at your house on Friday, remember? Sure, it's Friday. That'll be great. What about you? Do you come here often? What's funny? When someone says, do you come here often, it's what we call a pick-up line. You know, when someone's... I know what a pick-up line is. So, I come here every week to my food. I like fresh food for work. What are you having for dinner? We'll find out on Friday. Tonight. Kitchen? Yeah. And the teapots? Yeah. No worries. Do you want me to take you shopping home? Put it in the fridge for you. No, that's okay. I have a fridge in my room at the hotel. The person you saw, who did you think it was? It's a long story. Maybe I'll tell you later. Friday? Maybe. Chắc các bạn còn nhớ là Anne đã nhờ thám tử John Barber tìm hộ người em trai của mình. Cô nghĩ là cô đã nhìn thấy David trong chợ, nhưng cô không chắc lắm. Vì vậy hôm nay cô đến gặp John để kể cho anh chàng thám tử những gì đã xảy ra. Xin mời các bạn theo dõi phim vào cách sử dụng cấu trúc câu dùng để nói khả năng một việc gì đó có thể xảy ra hoặc đã có thể xảy ra, cách mô tả đồ vật, vân vân. Bài ngày hôm nay có nhiều từ mới và chúng tôi sẽ cung cấp các từ mới để giúp các bạn nghe dễ hơn. Còn bây giờ các bạn hãy theo dõi phim và xác định xem nội dung chính của đoạn phim này là gì. I thought I saw David at the market, but I didn't get a very good look and I lost him in the crowd. Oh, when was this? Just yesterday. How long since you've seen him? Nearly 2 years. Are you sure you'd recognize him now? Of course. He's my brother. It's just, I'm thinking he might have changed his appearance if he didn't want to be found. Mr. Barber, I would recognize my brother, believe me. Of course, I'm sorry. Maybe you did see him at the market. It's just, you've been thinking about him a lot. The man plays tricks, you know. Suppose so. Maybe it wasn't him. I don't know. Is there anything that would positively identify him? A jewelry, a scar, anything? His watch. My father gave it to him. He always wears it. Can you describe it? It's an old-fashioned watch, an Omega. It was our grandfather's. What's the band made of? Silver. And the watch has an inscription. It says, "To my son, Norman." Norman? That's our father's name. Grandfather gave it to him. Norman. In Chinese. In Chinese. He might have a neckband. I gave it to him as a going-away present. What's it like? It's made of tortoiseshell. It's a disc with a design like this. Ah, yin-yang. That's right, you know it. The band is made of leather. He said he'd always wear it. Yes, well, it's just not much, but it's something, I suppose. I'll call you next week with some news. I hope so.
Các bạn thấy là trong bài hôm nay có nhiều từ mới, và khó hơn nữa là cách nói làu đầu của anh chàng thám tử. Tuy nhiên, chắc các bạn cũng có được nội dung chính của bài. Sau đây chúng tôi đưa ra một số gợi ý. Theo các bạn thì trong số các câu sau đây, câu nào thể hiện ý chính của đoạn phim? 1. Anne tells John what happened. 2. David always wears a watch. 3. The watch is made of silver. Xin mời các bạn theo dõi lại phim. I thought I saw David at the market, but I didn't get a very good look and I lost him in the crowd. Right, when was this? Just yesterday. How long since you've seen him? Nearly 2 years. Are you sure you'd recognize him now? Of course. He's my brother. It's just, I'm thinking he might have changed his appearance if he didn't want to be found. Mr. Barber, I would recognize my brother, believe me. Of course, I'm sorry. Maybe you did see him at the market. It's just, you've been thinking about him a lot. The man plays tricks, you know. Suppose so. Maybe it wasn't him. I don't know. Is there anything that would positively identify him? A jewelry, a scar, anything? His watch. My father gave it to him. He always wears it. Can you describe it? It's an old-fashioned watch, an Omega. It was our grandfather's. What's the band made of? Silver. And the watch has an inscription. It says, "To my son, Norman." Norman? That's our father's name. Grandfather gave it to him. Norman. In Chinese. In Chinese. He might have a neckband. I gave it to him as a going-away present. What's it like? It's made of tortoiseshell. It's a disc with a design like this. Tieng. That's right, you know it. The band is made of leather. He said he'd always wear it. Yes, well, it's just not much, but it's something, I suppose. I'll call you next week with some news. I hope so. Các bạn có xác định được câu nào thể hiện nội dung chính của đoạn phim không? Chúng ta cùng phân tích. 1. Anne tells John what happened. 2. David always wears a watch. 3. The watch is made of silver. Câu thứ nhất, trong phần đầu, Anne có kể lại cho John những gì cô đã nhìn thấy. Câu này có thể là một nội dung chính, nhưng chúng ta cùng theo dõi các câu khác. Câu thứ hai cũng là một nội dung quan trọng giúp nhận diện David. Câu 3 chỉ là một chi tiết của câu 2. Vậy theo các bạn, câu 1 hay câu 2 thể hiện ý chính của đoạn phim? Hơi khó một chút phải không các bạn? Theo tôi thì câu số 2 thể hiện ý chính của đoạn phim tốt hơn. Vì chúng ta thấy là trong phần tiếp theo của đoạn sau đó, Anne chủ yếu là mô tả chiếc đồng hồ, một trong những yếu tố rất là quan trọng để giúp nhận ra David, vì cậu ta lúc nào cũng đeo chiếc đồng hồ đó. Bây giờ chúng ta cùng chuyển sang phần nghe lấy thông tin chi tiết. Xin mời các bạn theo dõi lại phần đầu của phim khi Anne khẳng định là cô đã nhìn thấy David trong chợ hôm trước. Vừa theo dõi, các bạn vừa xác định xem trong các câu sau đây, câu nào đúng, câu nào sai. 1. Anne last saw David yesterday. 2. David has changed his appearance. Từ appearance trong câu 2 có nghĩa là diện mạo. Xin mời các bạn theo dõi phim. I thought I saw David at the market, but I didn't get a very good look and I lost him in the crowd. Right, when was this? Just yesterday. How long since you've seen him? Nearly 2 years. Are you sure you'd recognize him now? Of course. He's my brother. It's just, I'm thinking he might have changed his appearance if he didn't want to be found.
Mr. Barber, I would recognize my brother, believe me. Of course, I'm sorry. Maybe you did see him at the market. It's just, you've been thinking about him a lot. The man plays tricks, you know. Suppose so. Maybe it wasn't him. I don't know. Is there anything that would positively identify him? A jewelry, a scar, anything? Câu thứ nhất trong bài tập trên cũng dễ thôi phải không các bạn? Hôm qua An nghĩ là cô đã nhìn thấy David thôi. Còn thực ra thì lần cuối cùng cô gặp em trai mình là đã cách đây 2 năm rồi. Câu thứ hai hơi khó hơn một chút. Trong bài chúng ta thấy anh chàng thám tử dùng cấu trúc câu phỏng đoán. Đó là might have changed. Vậy chúng ta không thể khẳng định chắc chắn là David đã thay đổi diện mạo của mình. Thông tin trong câu số 2 vì vậy là sai. Đây là sai so với nội dung đoạn phim vừa rồi. Cũng trong đoạn này, các bạn thấy là lúc đầu An khẳng định là cô đã nhìn thấy David trong chợ. Nhưng khi John đưa ra một số lập luận, như có thể là cô đã nghĩ quá nhiều về em trai mình, nên có thể bị ảo giác ám ảnh. Anh chàng thám tử đã dùng câu The mind plays tricks. Câu này có nghĩa là tâm trí có thể đánh lừa chúng ta. Trong phần tiếp theo, An miêu tả 2 đồ vật có lý là David luôn đeo trên người. Đó là chiếc đồng hồ và một dây đeo cổ, loại dây khít vào vòng cổ. A watch and a neckband. Những từ và nhóm từ mới sau giúp các bạn hiểu đoạn phim sau tốt hơn. Identify. Identify, động từ có nghĩa là nhận dạng. Scar. Scar, vết sẹo. Old-fashioned. Old-fashioned, tính từ, loại cổ, không thời trang. Omega. Omega, đồng hồ hãng Omega. Band. Band, dây đeo đồng hồ. Inscription. Inscription, chữ khắc trên đồ vật. Neckband. Neckband, vòng cổ, loại đeo khít vào cổ. Tortoise shell. Tortoise shell, vỏ con rùa. Yin yang. Yin yang, ký hiệu âm dương. Xin mời các bạn theo dõi lại phim và hoàn thiện các câu miêu tả 2 đồ vật trên. Trước hết là chiếc đồng hồ. The watch. Style. The band made of. Given to David by. Inscription to. Mời các bạn theo dõi phim. Is there anything that would positively identify him? A jewelry, a scar, anything? His watch. My father gave it to him, he always wears it. Can you describe it? It's an old-fashioned watch, an Omega. It was our grandfather's. What's the band made of? Silver. And the watch has an inscription. It says, to my son Norman. Norman? That's our father's name. Grandfather gave it to him. Norman. In Chinese. In Chinese. Chắc các bạn đều được hết các thông tin trong bài trên. Đây là một chiếc đồng hồ loại cổ. Old-fashioned. Old-fashioned. Thế dây đeo chiếc đồng hồ làm bằng gì? Bằng bạc đúng không? Silver. Silver. Và ai đã tặng cho David chiếc đồng hồ này? Bố của cậu, đúng rồi. Given to him by his father. Trên chiếc đồng hồ có khắc dòng chữ gì? To my son Norman. Chiếc đồng hồ này do ông của David tặng cho bố cậu. Đúng là vật gia truyền từ đời này qua đời khác. Chúng ta cũng biết thêm là bố của David tên là Norman. Tuy nhiên, dòng chữ khắc trên chiếc đồng hồ là bằng tiếng Trung Quốc. In Chinese. Bây giờ xin mời các bạn theo dõi phim đoạn miêu tả chiếc vòng đeo cổ và trả lời các câu hỏi sau. 1. Who gave it to David? 2.
What's the design of the disc? 3. What's the band made of? Norman? That's our father's name. Grandfather gave it to him. Norman. In Chinese. In Chinese. He might have a neckband. I gave it to him as a going away present. What's it like? It's made of tortoiseshell. It's a disc with a design like this. Yeah. That's right, you know it. The band is made of leather. He said he'd always wear it. Yes, well, it's just not much, but it's something, I suppose. I'll call you next week with some news. I hope so. Cô An nói câu I hope so với giọng có vẻ không tin tưởng lắm. Hy vọng là sau này anh chàng thám tử có tin tốt lành cho cô. Quay trở lại với bài luận ngữ lúc trước. Các bạn có trả lời được hết các câu hỏi không? Hãy theo dõi lại phim và so sánh câu trả lời của mình với đáp án của chương trình. That's our father's name. Grandfather gave it to him. Norman. In Chinese. In Chinese. He might have a neckband. I gave it to him as a going away present. What's it like? It's made of tortoiseshell. It's a disc with a design like this. Yeah. That's right, you know it. The band is made of leather. He said he'd always wear it. Yes, well, it's just not much, but it's something, I suppose. I'll call you next week with some news. I hope so. Trong đoạn trên, chúng ta cũng biết đây là quà tặng của Anne cho David trước khi cậu đi học ở Australia. Going away present. Xin mời các bạn nghe lại câu này. He might have a neckband. I gave it to him as a going away present. What's it like? Chúng ta cùng chuyển sang phần luyện nói. Trước hết, chúng ta cùng luyện cách thể hiện một khả năng việc gì đó có thể xảy ra. Như chúng tôi đã trình bày trong các bài trước, khi muốn nói một việc gì đó có thể xảy ra, chúng ta có thể dùng một số trạng từ như perhaps, maybe, probably, possibly, vân vân. Ngoài ra, chúng ta có thể sử dụng một số động từ khuyết thiếu như may, might. Xin mời các bạn nghe chuyên gia của chương trình giải thích. We'll start today with the words we use to talk about things that are possible. We call something that is possible a possibility. A possibility is something we think is going to happen, but we are not certain is going to happen. You can say, it will rain today if you are certain that rain is coming. But if you're not certain, if you think that it could also not rain, you say, it might rain today. It might rain today is talking about a possibility. Các bạn thân mến, khi muốn phỏng đoán một việc gì đó đã có thể xảy ra trong quá khứ, ta có thể dùng từ might. Tuy nhiên, sau might là một nguyên thể hoàn thành không có to. Mời các bạn nghe chuyên gia của chương trình giải thích thêm. We can also use the word might to talk about things that were possible in the past. Listen to what John says about Anne's brother. It's just, I'm thinking he might have changed his appearance if he didn't want to be found. He might have changed his appearance. This doesn't mean that he has changed the way he looks. It means that it's possible that sometime in the past he has changed his appearance. It's also possible that he hasn't changed his appearance. When we use might to talk about the past, we always use it with have. He might have changed. Chúng ta cùng chuyển sang phần luyện nói miêu tả đồ vật. Trước hết, xin mời các bạn theo dõi lại đoạn Anne miêu tả chiếc đồng hồ mà David có thể vẫn đang đeo. His watch. My father gave it to him. He always wears it. Can you describe it? It's an old-fashioned watch, an Omega.
It was our grandfather's. What's the band made of? Silver. And the watch has an inscription. It says, "To my son Norman." Các bạn thấy là trong phần mô tả vừa rồi, An đã dùng nhiều loại tính từ khác nhau, trong đó có cả tính từ sở hữu, ví dụ như old-fashioned, our grandfathers. Ngoài ra, cô còn dùng danh từ sau động từ have để chỉ đặc điểm nổi bật của chiếc đồng hồ. It has an inscription. Xin mời các bạn tiếp tục theo dõi phần An mô tả chiếc vòng đeo cổ. A neckband. An dùng những từ nào? His watch. My father gave it to him. He always wears it. Can you describe it? It's an old-fashioned watch, an Omega. It was our grandfather's. What's the band made of? Silver. And the watch has an inscription. It says, "To my son Norman." He might have a neckband. I gave it to him as a going away present. What's it like? It's made of tortoiseshell. It's a disc with a design like this. Trong đoạn vừa rồi, chúng ta cũng thấy An dùng cấu trúc câu is made of, sau đó là tên một chất liệu nào đó. Ví dụ khi nói về dây đeo của chiếc đồng hồ, cô đã nói Can you describe it? It's an old-fashioned watch, an Omega. It was our grandfather's. What's the band made of? Silver. And the watch has an inscription. It says, "To my son Norman." Thế còn vật treo ở dưới chiếc vòng đeo cổ mà An đã tặng cho cậu em trai 2 năm trước thì làm bằng gì? Chúng ta cùng nghe lại. What's it like? It's made of tortoiseshell. It's a disc with a design like this. Từ tortoise có nghĩa là con rùa, thường là rùa cạn. Tortoise shell có nghĩa là mai rùa. Các bạn thân mến, ngày nay để hưởng ứng việc bảo tồn các loài rùa, đặc biệt là rùa biển, sea turtle, chúng ta không nên dùng các vật dụng làm từ mai rùa. Quay trở lại với bài, chúng ta thấy An dùng cấu trúc câu it's made of để nói một vật gì đó được làm bằng chất liệu gì, như làm bằng giấy, bằng bông, bằng nhựa hay bằng thủy tinh, vân vân. Theo các bạn thì những bộ phận khác nhau của chiếc đồng hồ đeo tay của tôi làm bằng những vật liệu gì? Plastic. It's made of plastic. Plastic. It's made of plastic too. Steel. It's made of steel. Sau đây xin mời các bạn theo dõi 2 chuyên gia của chương trình hướng dẫn luyện với cấu trúc câu It's made of. Các bạn cũng sẽ tham gia vào một trò chơi gọi tên của đồ vật hay là đoán tên của đồ vật. Trong đoạn này các bạn sẽ thấy có một số từ mới, nhưng các từ này sẽ được 2 chuyên gia của chương trình giải thích một cách hết sức là dễ hiểu. Các bạn hãy cố gắng đoán nghĩa của chúng. What's tortoiseshell? Here's Michelle to help us. Hello, Michelle. Hello, Brenton. Hello, everyone. Tortoiseshell is a yellow and brown mottled material, like this hair clip. It used to be made from the shell of a turtle called the tortoiseshell turtle, but now it can be made of plastic. So this is plastic tortoiseshell. Yes. Now listen to what the bit of David's neckband that goes around the neck is made of. The band is made of leather. This bag is also made of leather. Now, I've got a few things here that are made of different materials. You tell me what material they are made of, and at home put it in a sentence, such as, the bag is made of leather. First, the vase. Glass. The vase is made of glass. Next, the spoon. Steel. The spoon is made of steel.
The cup. China. The cup is made of china. The T-shirt. Cotton. The T-shirt is made of cotton. The book. Paper. The book is made of paper. Hy vọng các bạn đã có thời gian luyện tập hiệu quả với hai chuyên gia của chương trình. Trước khi kết thúc bài học ngày hôm nay, xin mời các bạn theo dõi lại phim và ôn lại cách nói khả năng một việc gì đó có thể xảy ra, cách miêu tả đồ vật. I thought I saw David at the market, but I didn't get a very good look and I lost him in the crowd. Right, when was this? Just yesterday. How long since you've seen him? Nearly 2 years. Are you sure you'd recognize him now? Of course. He's my brother. It's just, I'm thinking he might have changed his appearance if he didn't want to be found. Mr. Barber, I would recognize my brother, believe me. Of course, I'm sorry. Maybe you did see him at the market. It's just, you've been thinking about him a lot. The man plays tricks, you know. Suppose so. Maybe it wasn't him. I don't know. Is there anything that would positively identify him? A jewelry, a scar, anything? His watch. My father gave it to him. He always wears it. Can you describe it? It's an old-fashioned watch, an Omega. It was our grandfather's. What's the band made of? Silver. And the watch has an inscription. It says, "To my son, Norman." Norman? That's our father's name. Grandfather gave it to him. Norman. In Chinese. In Chinese. He might have a neckband. I gave it to him as a going-away present. What's it like? It's made of tortoiseshell. It's a disc with a design like this. Ah, Tieng. That's right, you know it. The band is made of leather. He said he'd always wear it. Yes, well, it's just not much, but it's something, I suppose. I'll call you next week with some news. I hope so. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây là hết rồi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong bài sau. Until then, goodbye.